Đây chúng ta có bản Pro là 10 đô subprime này. Successfully chuyển thành Pro và được 104 credit. One shot. Mình thực sự ấn tượng với M3. M3 là cái mẫu model Frontier của nhà Minimax mà vừa mới được ra mắt gần đây. Mình sẽ không đi vào những cái con số về benchmark vì có lẽ là chúng ta đã quá quen với những cái việc đấy rồi. Liệu rằng Minimax nó có thực sự hay hay không? Hãy cùng mình tìm hiểu ở trong cái video này nhé. Tuy nhiên cũng có một vài điểm đáng chú ý mà mình thấy có vẻ nhà Minimax đang muốn nhấn mạnh vào ở cái con model này. Thứ nhất đó là cái kiến trúc Minimax Spare Attention với 1 triệu token context window này. Trong đấy là warranty thấp nhất là 512.000 context window và họ nhắm đến việc là long range agent task, long range coding, long video understanding. Đây cũng là một con model mà natively multimodal nhé. Nó có khả năng hiểu hình ảnh, hiểu video và cái multimodal này đang được nhấn mạnh là cái native core. Cũng thêm một cái phần nữa đó là long horizontal stability. M3 có thể thực hiện những cái bài test lên đến hàng 10 tiếng đồng hồ ở những complex task mà không bị giảm chất lượng nhé. Và nó cũng có thể chạy 24 tiếng đồng hồ 147 cái benchmark submission. Trong khi hầu hết các cái model khác thì bị stall và exit ở trong cái 30 cái submission đầu tiên. Ok, những cái lời nói, những cái câu từ rất là hứa hẹn ở Minimax. Nếu các bạn tò mò và muốn tìm hiểu sâu hơn thì cũng có thể đọc cái bài report về Minimax M3 ở đây. Mình sẽ thử ngay luôn đi về cái khả năng gọi là Minimax Spare Attention và cái khả năng IMAX Understanding đi. Xem chuyện gì nó sẽ xảy ra nhé. Đây, như ví dụ ở trong cái trường hợp này của mình thì mình sẽ sử dụng Pi nhé. Vì cũng có một số bạn bảo là sử dụng Cloud Code thì có thể nó bị anti distillation, thành ra là sử dụng những cái model khác mà không phải là model của Claude thì Claude Code nó sẽ bị gọi là gì nhỉ, degrade performance không tốt. Thế bây giờ mình ném thử cái ảnh kia vào đây đi xem nào. Đây, kéo vô explain this image. Đây nha, đây là cái kết quả này, đây là một cái architecture diagram for spare attention block này based on GQA. Vậy là không còn nghi ngờ gì về khả năng image đọc ảnh của M3, trong khi đó 2.7 không có đâu, mà chúng ta sẽ phải sử dụng thông qua Minimax CLI thì có thêm cái khoản là đọc hiểu hình ảnh. Ở đây thì mình nghĩ là mình sẽ có một cái video khá là hay. Explain this video. Mobile application có một cái con mascot và có một cái đoạn gọi là user onboarding, một cái app mà đang có 200.000 download và kiếm được 200k mỗi tháng. Thì mình sẽ thử nhờ Minimax với khả năng video understanding của nó giải thích cho mình cái video này xem thế nào nhé. Đây không phải là cái expectation của mình khi mình muốn kiểm tra cái khả năng video input của Minimax. Vì trong trường hợp này là Minimax đã sử dụng FF MPEG tách ra từng frame một và giải thích lại cho mình, thì đây mình không nghĩ là một cái cách hay. Ok, vừa rồi thì mình không có thành công khi mà sử dụng cái tính năng video understanding ở Pi. Mình có thử mang lên ở trên agentminimax.io thì nó hiểu nhá, và nó làm cũng khá là nhanh. Thì mình không rõ là do cái hardness của Pi hay là như thế nào khiến Pi nó bị hơi confused một chút. Tuy nhiên dùng ở trên bản web có thể sử dụng cái bản Minimax Code này thì cái chất lượng nó cũng sẽ rất là nhiều. Cái native product của Minimax thì nó sẽ xử lý được. Vậy là vừa rồi thì mình đã chứng kiến được cái khả năng về image understanding cũng như là video input. Vậy thì còn cái khả năng long horizontal stability thì nó sẽ như thế nào? Và để thử sức Minimax ở cái khả năng đấy thì mình sẽ tiếp tục sử dụng Pi. Trong trường hợp mà các bạn chưa biết cách config Minimax với Pi thì có thể tham khảo cách sau. Đó là mình sẽ vào cái trang platform Minimax console access này. Sau đó là nếu chưa có thì các bạn có thể tạo một cái API key
Trong trường hợp này là mình sử dụng API key, hoặc là các bạn có thể sử dụng một cái key từ cái token plan nếu mà các bạn có cái token plan nhé. Trong trường hợp này mình sử dụng Pay as you go này, và mình tạo một cái API key mới, copy cho mình cái API đó. Mình sử dụng Pi nên là mình sẽ edit nó ở phần Pi này, agents và model JSON. Phần context window này mình để lên luôn 1 triệu đi, xem cái khả năng kích cỡ Minimax nó sẽ như thế nào. Sau đó thì mình có một cái spec cho cái project như sau. Mình muốn làm một cái mini game nhỏ về học toán. Có thể khi mà bản polish thì trông nó sẽ như thế này, còn về core idea thì có thể nó sẽ giống như một cái game Duolingo. Tại đó thì mỗi một cái bàn mình chơi xong thì mình sẽ được progress lên một cái bàn mới, rồi có cộng level các kiểu các thứ. Tương đối là như vậy thì mình có chuẩn bị một cái spec ở đây rồi. Mình biết là để làm được một cái application này thì nó sẽ mất khá là nhiều thời gian và lâu. Thế nên là mình cũng muốn thử xem là nếu mình đẩy Minimax vào đọc cái đống doc này và cho bạn ấy gọi là thử implement một cái phần gọi là MVP, một cái vertical slide dành cho cái application này, thì cái kết quả trông nó sẽ ra như thế nào nhé. Đây nó sẽ là một cái khó đấy. Và cái Pi của mình thì mình cũng không có cài gì hết, không có một cái tension nào cả, nên là gần như là mọi thứ là mình đang tương tác với raw model của M3. Ok, và mình đã giao cho Minimax cùng với Pi một cái bài toán này, và nó đã chạy trong vòng 2 tiếng 21 phút rồi, chưa xong. Để mình quay lên cái câu prompt đầu tiên. Thực ra chỉ có đúng một câu prompt rồi, sau đó là mình vứt đấy. Đó là mình yêu cầu bạn ấy tạo ra một cái polished version for the first vertical MVP slide của cái application này. Polish ở đây có nghĩa là gì? Toàn bộ những cái asset, animation, business logic và functionality must fully completed này. Và chúng ta có thể generate asset với cái skill là GPT image high skill. Mình sử dụng codec mà, nên là mình có image gen ở bên đấy nên mình xài thôi. Và mình sử dụng cái GSAP skill này cho những cái việc về liên quan đến animation kiểu các thứ. Về cái design guidance thì nó nằm ở trong folder JSON, và toàn bộ những cái reference và assets chúng ta cần phải stay align với cái art design của mình. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ đến với cái phần kết quả của Pi cũng như là Minimax M3. Mình đã phải để nó chạy qua đêm nên mình cũng không rõ là mất bao nhiêu, tổng thời gian là bao nhiêu lâu để nó hoàn thành. Nhưng theo cái suggestion ở đây thì bây giờ mình sẽ cần phải chạy với PM dev. PM dev này. Mình sẽ cần phải vào cái application này thì đúng hơn, PM dev. Ok, và đây là cái ứng dụng của chúng ta. Nhìn cũng cũng khá là đẹp đấy. Những cái nút này thì chưa có action này. Để chơi thử một cái game xem nào. Start. Lỗi này. Đấy là mình chọn câu trả lời sai mà, 642. Có tiếng không nhỉ? Có tiếng đấy, không biết là lúc mình record này thì có hay không. 123. Mình thấy khá là mượt mà đấy. 789. Với cái kết quả này của Minimax M3 ở trong MVP Phase thì mình nghĩ đây là một cái tiền đề rất là tốt để chúng ta có thể tiếp tục, gọi là, ok, rất là đẹp. Gọi là polish nó thêm, hoàn thiện nó thêm. Còn ở đây như thấy lỗi này cũng có animation, tuy nhiên là những cái điểm này nối nó không được chính xác lắm. Ok, và đó là cái khả năng của M3 trong cái bài test này của mình. Nếu các bạn xem cái video lần trước của mình nói về Hardhat Engineer, trong đó thì sau khi mình nói chuyện với ChatGPT và mình ra được một cái spec, nó có khoảng 1.800 dòng, trong đó mình có define được là
cái spec này nó bao gồm những cái thành phần như thế nào, những cái database, những cái service, những cái schema ra làm sao. Khá là chi tiết. 1800 giây. Và mình có đem cái spec đấy là một cái thước đo để thử xem cái khả năng của Minimax M3 như thế nào. Ở đây mình có chuẩn bị một cái project mới M3 này. Và đây là cái bản spec như ở trong cái video mình đã mention. Giờ thì mình sẽ để cho M3 implement cái bản spec này xem sao nhé. Mình vẫn sử dụng Py thôi. Model này. M3. Let's fully implement this spec. Thế thôi, ngắn gọn như vậy thôi, và chúng ta sẽ quay lại đây để xem lại cái kết quả của M3. Chỉ sau khoảng hơn 30 phút thôi là chúng ta đã có kết quả. Đây là mình đang bị lố mất một lúc mình không để ý. Nếu mà scroll lên cho mọi người nhìn thấy thì mình không hề can thiệp vào bất cứ một cái step nào ở đây, và nó build thẳng đuột từ đầu đến cuối luôn đấy. Đấy, đây là cái câu prompt duy nhất của mình thôi. Và cái session này của Pi nó vẫn đang chạy này. Theo như cái bản tóm tắt ở đây thì tiếp theo là mình sẽ cần phải fill cái thông tin vào .nv.local, bao gồm cái club setting, neon configuration, Google AI và virtual block. Hai cái lệnh này thì mình sẽ không chạy vì thực tế là ở neon database của mình nó đã có rồi, từ cái video lần trước mình đã xong xuôi hết rồi. Phần config club webhook cũng như là building và dashboard thì mình cũng đang có sẵn ở đây rồi, mình mở ra một cái ngrok ở cổng 3000 mà thôi, nên cái configuration đấy nó vẫn là giữ nguyên. Nên theo lý thuyết bây giờ thì mình sẽ chọn pm dev nhé. Còn biến thông tin env local này thì mình sẽ lấy sang và fill vào. Nó bao gồm những cái thông tin này thì mình nhìn qua nó phải nói là nó giống như những cái thông tin tương tự ở trong cái application mà mình dùng với Harness Engineering. Ok, mình sẽ chạy npm dev. Nhưng trước khi mình đến với cái kết quả của M3 thì mình muốn mọi người nhìn thấy cái kết quả khác của mình đã làm cho cái application này. Thì đây là cái kết quả ban đầu của mình, không liên quan gì đến M3 nhé. Một cái phiên làm việc khác thì mình sẽ có một cái phần dashboard, ấn vào thì sẽ phải có login. Thậm chí ở đây là mình cũng chưa có những cái phần liên quan đến user profile để mình có thể sign out ra, và mình có thể chọn được audio. Và sau khi chọn audio xong rồi mình sẽ có một cái nút transcribe ở đây, và sẽ trả lại được những cái dòng transcribe của cái audio đấy, đồng thời nó sẽ trừ đi một cái credit. Ví dụ như ở đây đấy là mình đã có test thử một cái phần MP3 như thế này, và cái kết quả là kết quả transcribe mình nhận được như sau. Đó. Thì tóm lại là cái nội dung của cái application này mình cũng đã từng nói qua rồi, nếu các bạn xem cái video cũ của mình về cái Harness Engineering. Đấy, thì đây là cái kết quả không liên quan đến M3. Và đây là cái kết quả của chúng ta. Về UI thôi là mình cảm nhận nó đẹp hơn cái bản sử dụng bằng Codex nhé. Có những cái thông tin sử dụng cái application này khá là rõ ràng. Cái requirement của mình đó là $1 thì tương đương với lại 10 credit này, max 90 minutes per file. Đây là những cái thông tin về business logic thôi. Một cái phần landing page cơ bản
thử phần sign in đối với Plug nhé. Ok, như vậy là có thể nói là implement Plug cũng thành công rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ phải được redirect về trang admin nếu như đúng expected luôn. Thông tin, toàn bộ cái thông tin về user này của mình là đã có ở trên phần database của Neon rồi, vì mình chỉ thay phần vào đây thôi, nên là toàn bộ cái thông tin liên quan đến schema, service, logic nó đang khớp hoàn toàn. Transcript đó là cũng có một cái transcript mình đã từng chạy này, view. Ok, hoạt động chính xác như cái gì spec đề ra. Bây giờ mình sẽ thử mua và upgrade lên bản Pro xem như thế nào nhé. Đây chúng ta có bản Pro là 10 đô subprime này. Successfully chuyển thành Pro và được 104 credit. One shot. Mình thực sự ấn tượng với M3 hoàn thành được toàn bộ cái đống business logic một cách autonomous. Mình không có phải làm gì nhiều, cái kết quả được generate ra thì khớp cũng như là phù hợp toàn bộ những gì hiện đang có ở trong database cũng như là các cái services. Giờ mình thử upload một cái audio lên đi xem nào. Đây, dùng thử cái file này 44 giây. Chưa đến 1 phút mà, thế nên là 1 credit. À khoan, đây là cái file giống hết cái bài này rồi, không sao. Ok, đâu đó vẫn còn một chút lỗi nhỏ, nhưng đến được với cái kết quả này rồi thì có lẽ là iterate thêm vài lần nữa thôi là cái application của mình nó đã đạt đến cái trạng thái hoàn thiện như mong muốn. Thậm chí là còn tốt hơn so với cái bản mà mình làm vừa rồi cho mọi người xem. Hơi tiếc một chút, đó là Minimax cái token plan bây giờ nó đã mất đi cái gói 10 đô rồi. Và hiện nay thì để tính về monthly thì chúng ta chỉ còn có 3 gói là Plus này, Max và Ultra. Cũng có một cái trang chi tiết nói về cái việc migration, cách tính tiền cũ so với cái cách tính tiền mới. Đây này, migration. Mọi người có thể vào đây để tìm hiểu thêm nhé. Còn một điểm đặc biệt nữa ở trên cái con Minimax này, mình hôm đấy nó có một cái thông báo, đó là những ai mà đã mua Minimax rồi thì hình như là được tặng free 1 tháng thì phải đấy. Đâu nhỉ? Minimax. Cái gì đây? Usage đây. New subscription plan launch. Asian plan hãy mở được vào Minimax này. Credit thì được upgrade. As a thank you existing subscriber, we have granted you an additional 1 month token plans based on your subscription tiers. Đó. Thì các bạn check thử nhá. Nếu bạn nào đã từng subscribe rồi thì check lại xem sao. Ok, video của mình đến đây là hết rồi. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ like, subscribe cũng như là đón chờ những video khác từ mình. Mình có để ở một cái link affiliate của Minimax ở dưới phần description của video cũng như là ở phần pin comment. Mọi người mua ở đấy thì hình như là được giảm 12% trên tổng bill. Thế nha, hẹn gặp lại.